Chào mừng các bạn đã quay trở lại với góc buôn dưa lê bán dưa chuột của đi phim. Hôm nay tôi quay trở lại với con mã mà tôi đã mong ngóng hơn nửa năm nay, Enemy With Benefit, một bộ phim mang đậm hệ tư tưởng oan gia ngõ hẹp, mang đến những pha đội quần thú vị và là bộ phim gỡ gạc lại niềm đam mê coi phim hê hê của tôi sau rất nhiều bộ 3 chấm. Nói sơ qua cốt truyện chính ha. Trong cái chốn công sở đầy rẫy drama, Lan, một chiến thần siêu năng nổ, hừng hực khí thế, luôn nuôi mộng phải một lần thắng được quay. Cô sếp trưởng phòng kế toán lạnh lùng, sát đá. Khổ nổi, hai người đúng kiểu trái dấu hoàn toàn, một bên thì nhiệt tình, xông xáo, một bên thì nổi tiếng là máu lạnh, không khoan nhượng với bất kỳ ai. Nhưng đúng là ghét của nào trời trao của nấy, sau một đêm quậy tới bến. Cả hai bỗng rơi vào một mối quan hệ mập mờ kiểu Ren With Benefit đầy tréo ngoe. Để bảo vệ cái danh tiếng đối đầu và không cho đồng nghiệp nào trong công ty phát hiện ra bí mật động trời này, cả hai đành phải gồng mình diễn kịch. Ngoài mặt thì vẫn cứ là kẻ thù không đội trời chung như chưa có chuyện gì xảy ra. Thế nhưng, diễn thì diễn mà lòng thì bắt đầu lung lay. Chính những khoảnh khắc gần gũi bí mật ấy đã vô tình kéo họ lại gần nhau, khiến cái sự căm ghét ban đầu dần nhường chỗ cho những cảm xúc yêu đương lúc nào không hay. Tại sao tôi đặt nhiều niềm tin vào con mã này? Thứ nhất chắc là vì cốt bộ chính. Tôi biết Ren Chinh Chinh từ bộ Multi Love, Hello, Edit Love. Bộ đó có 4 tập thôi, nhưng xem khá là cuốn. Và từ đó tôi có cảm tình với Ren Chinh Chinh. May sao, đôi này lại được con gà làm ngay cho bộ Love riêng liền tay Enemy With Benefit. Enemy With Benefit có mô típ từ kẻ thù hóa người thương tuy cũ rích, nhưng chưa bao giờ hết hot. Cộng thêm chất cuốn của plot cùng độ hài vải đạn từ lúc trailer pilot ra là ta nói tôi lót dép hóng tới giờ. Và đúng là không làm tôi thất vọng, tập 1 ta nói nó cuốn vải chưởng các bạn à. Phim nhào vào giới thiệu mối quan hệ ngày kẻ thù công sở, đêm phê pha đánh vần ngay từ giây đầu, coi mà bị sốc luôn đó các bạn. Mời đẹp! Rồi sau đó là một tràng quê độ của Lan khi đối đầu với Quai. Nó quê mà có thể là tôi cười khùng ấy. Và sau một trận đấu đầu thì tập 1 kết thúc bằng chi tiết Lan cứu Quai khỏi mấy cha đồng nghiệp dê trong công ty, và thay vì để mấy cha đó giở trò dê thì Lan xí phần trức. Nice. Nhìn chung thì tôi thấy tập 1 giống truyện tầm 80 đến 85%, giữ được diễn biến, tình huống, vấn đề khá sát. Ngay cả chất hài cũng được bê lên phim khá tốt, gọi là rep 1 với trí tưởng tượng của tôi lúc đầu. Thêm một cái nữa là sau effect, phim dùng vài cái cũng rất là vào mood, như cái này chẳng hạn. Thành ra các tình tiết gây hài được đẩy lên khá tốt, làm tổng thể mạch phim thú vị. Tôi cực kỳ khoái thiết lập nhân vật Lan, đại diện cho mấy khứa hề hề trong công ty tôi hay thấy, tự tin, có chút ảo tưởng và hay ra vẻ. Với cả, chị leader này có anh cốt đúng chất cái loa phát thanh, nói câu nào chất câu đó, làm độ giải trí của phim ta nói nó level up hẳn ra. Ngoài tình yêu, tôi thấy phim cũng khá thực tế. Xem phim mà thấy hình bóng tôi loay hoay trong môi trường mới hay kiểu bù lu bù loa với mớ công việc đã vậy còn gặp mấy mẹ đồng nghiệp trời ơi đất hỡi. Ta nói nó quằn thì thôi luôn nhé. Và đó, phim nó hay là vì biết cách biến mấy cái pha quê độ thành chất liệu hài hước vô cùng duyên dáng. Bối cảnh phim được dựng cũng khá thực, làm tôi tin mọi người đang ở trong văn phòng thật chứ không phải trên phim trường. Các bạn có thể thấy, ngoài máy tính thì trên bàn được bày biện nhiều giấy tờ, đồ trang trí văn phòng này kia, đúng vai mấy chị văn phòng. Trước kia tôi có xem mấy phim, nhưng nhìn cái văn phòng có cái bàn với cái ghế tôi thấy nó tụt mút vô cùng ấy. Về diễn xuất, xem qua tập 1 thì tôi thấy Ren He với Chinh Chinh diễn tròn vai đấy chứ. Riêng nét thánh thánh của Lan tôi thấy Ren He diễn như không diễn vậy. Các bạn có thể thấy rõ được tính cách của nhân vật không chỉ qua hình thái, trang phục được set up sẵn mà ngay cả những biểu cảm nhỏ nhất từ cái nhếch môi, đảo mắt hay cái biểu cảm sừng trân khi phát hiện Quai đứng trong thang máy khi hai đứa em đang nấu xói. Ta nói nó đỉnh, xem mấy khúc này là tôi phải tua đi tua lại để dòm nét mặt của nhân vật. Về Chinh Chinh thì tôi hơi bất ngờ nhẹ. Kiểu ngoài đời cổ lãng tai, hài mà lên phim nét nghiêm nghị trông cũng ổn phết đấy chứ. Nhưng có điều tôi tiếc tạo hình nhân vật, nhìn nó còn hơi trẻ quá nên cảm giác vẫn chưa nghiêm với đáng sợ cho lắm. Tương tác của hai nhân vật cũng ok nha, tôi thấy nó hài hòa, không bị gượng mấy. Riêng mấy khúc 18+ tôi thấy nó bạo quá thôi các bạn, hay là tại lâu rồi tôi chưa xem bộ bách hợp nào đàng hoàng nên dễ bị sốc hả ta. Mà nãy giờ khen nhiều quá, sợ các bạn kêu tôi bú phêm, fan cuồng nên không nhìn thấy mấy cái dở nên đây tôi nói luôn. Phim nó không thực sự đỉnh 100%. Thứ nhất là về diễn biến câu chuyện. Mới mỗi tập 1 thôi mà tôi cảm giác phim chiếu được 2-3 tập rồi ấy. Tình tiết bị nhanh, dồn dập. Với đứa đã đọc truyện 3-4 lần như tôi xem vẫn còn thấy như đang bị ai trượt và khá khó hiểu, nên tôi khá quan ngại cho mấy ní chưa đọc truyện mà xem phim đấy. Thứ hai,
Phim được cái lồng khá nhiều nhạc nền, nó hay, hợp gu tôi với cả vô mood phim, nhưng mà nhiều khi chèn liên tục cái tôi thấy nó ồn nhẹ. Kết hợp với vụ tình tiết nhanh nữa nên xem cứ cảm giác gấp gáp. Các bạn phải biết là thường tôi xem bắt hợp hay tua lắm, tại mấy phim nó hay từ từ, chậm chậm, slow motion mà tính tôi thì nóng vội nữa. Nhưng lúc coi tập 1 phim này thì tôi không tua, nên tôi mới sốc vì cảm giác nó nhanh hơn cả lúc tôi tua mấy phim kia nữa. Thứ ba, vì tình tiết nhanh, có nhiều chi tiết bị cắt đi nên tâm lý nhân vật đôi chỗ tôi cảm thấy hơi hụt. Ví dụ như trong truyện, sau vụ nấu sói trong thang máy, Lan bắt gặp Quai đang khóc trong nhà vệ sinh. Chính vì tình tiết này mà Lan càng cảm thấy có lỗi với Quai hơn, không chỉ vì việc Quai giúp thêm Lan thoát khỏi đối tác bị vỡ nợ kia. Nhưng vì phim bỏ tình tiết này đi nên tôi thấy sợi dây gắn kết tâm lý giữa hai nhân vật cũng bị cắt bỏ bớt. Thêm vụ này nữa, nếu ai đọc truyện rồi sẽ biết Quai đề nghị làm bạn dừng sau lần thứ 2 ngủ chung, chứ không phải lần đầu như trong phim. Riêng tôi thấy cách dẫn trong truyện đúng với tâm lý nhân vật hơn. Vì trước giờ Quai không hiểu bản thân mình. Lần đầu với Lan coi như lầm lỡ, khiến cô băn khoăn, chỉ ở lần thứ 2 thì cô mới nhận ra mình không bài xích việc qua lại với một người phụ nữ nên mới đưa ra yêu cầu kia. Nên tổng thể lại thì phim hiện khá gấp và lược bỏ nhiều chi tiết hay đối với tôi. Và đây là phần cho dân hóng hớt. Các bạn đang tò mò về tập 2 chứ gì, để tôi spoil nhẹ cho nhé. Rao trước với các bạn luôn là tôi dựa một phần vào truyện thôi, còn lên phim có bị lược bớt hay không thì hên xui nhá. Vô. Tập 2 mở màn bằng một khung cảnh đậm chất đời thường tại Bangkok vào một ngày cuối tuần nóng như thiêu như đốt. Để chạy trốn cái nóng kinh hoàng, Quai và cô bạn thân từ thời trung học là Chi đã dắt nhau đi dạo hóng mát. Đang đi thì Quai lại bắt đầu rơi vào cơn khủng hoảng già hóa tâm hồn. Cô ngồi lo lắng về cái dạ dày nhạy cảm và áp lực cân nặng, để rồi nhận lại một câu mắng xanh trần từ bạn thân. Lúc này, hai người vô tình gặp Lan đang chạy bộ. Thấy Quai bị Chi body shaming, Lan liền bên cô chả béo tí nào, người rất cân đối ấy chứ.ไม่เห็นอ้วนเลยหุ่นดีจะตาย Rồi còn dụ Quai đi tập thể dục để nâng cao sức khỏe. Quai nghe vậy thì cũng không hào hứng cho lắm tại người trước mắt nhìn hơi chứng, còn Chi thì khá là khoái. Thời gian trôi đến nhiều ngày sau đó, khi văn phòng tổ chức một buổi tiệc dành cho Lan. Với tính hướng nội, Quai tuyệt nhiên tách mình khỏi đám đông. Tuy nhiên, Lan dễ gì tha. Cô liền kéo Quai tham gia cuộc thi ném bowling cùng team. Dù Quai lắc đầu bảo không biết chơi, nhưng Lan vẫn nhiệt tình tận tay hướng dẫn. Và may mắn, Quai ghi bàn khá đẹp trong một ván đấu. Kể từ đó, Quai thấy vui và càng để ý Lan nhiều hơn. Tàn tiệc, vì say xỉn nên Quai tiếp tục về nhà Lan để tá túc. Tại đây, đề nghị làm bạn dừng tiếp tục được nhắc đến. Trái với lần ấp úng trước đó, nhờ lần đi chơi vừa rồi cùng tí cồn trong người, hai người đã chốt thỏa thuận ngày đồng nghiệp. Đêm bạn dừng và thế là chúng ta có màn gì đấy mà tôi không tiện nói ra vì sẽ bị YouTube gõ đầu. Đấy, tập 2 đại khái là như vậy. Hy vọng các bạn thích nội dung này. Cơ mà nếu các bạn nghĩ tình tiết sẽ có chỗ nào khác đi chút thì hãy thoải mái bình luận dưới video nhé, tôi cũng khá hóng đấy. Nhân tiện, tôi tính làm video tiểu sử của dàn diễn viên phim, các bạn thấy có hứng thú không? Nếu thích thì comment nhiệt tình để tôi thấy tí dấu hiệu ủng hộ và có động lực để làm nhé. Hoặc nếu các bạn có ý tưởng, hoặc thích xem nội dung phim gì thì cũng cứ mạnh dạn đề xuất luôn nhé.